Xin chào các bạn, mình là Sasa, hiện đang sống ở Vương quốc Anh. Thì một trong những đặc trưng lớn nhất về tính cách của mình là mình rất là làm biếng. Tiếp theo là hậu đậu, cẩu thả. Nhưng mà trớ trêu thay là mình lại rất là thích tự may đầm váy cho chính mình. Mình bắt đầu may đồ từ năm 2013 đến nay 2019 thì mình đã có kinh nghiệm 6 năm. Những khi máu lười nổi lên thì mình nghiên cứu tìm tòi những cách làm may sao cho đơn giản nhất, nhanh nhất có thể. Chỉ những khi siêng năng thì mình mới sáng tạo thiết kế và may cho mình những mẫu đầm phức tạp hơn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách tự may cho mình một loại đầm cơ bản, rất dễ thương, ai mặc cũng sẽ hợp nhưng lại không tốn quá nhiều thời gian, không cần phải am hiểu về đo vẽ trên vải hay là những đường may phức tạp. Dụng cụ cần có là một máy may gia đình. Thứ hai là kéo cắt vải, kim chỉ, tất nhiên may đồ cần phải có kim chỉ rồi, phấn may, thước dây đo và tất nhiên nguyên liệu quan trọng nhất là vải. Kiểu đầm hôm nay mình hướng dẫn sẽ là đầm xòe cấp ngực, không thể đơn giản hơn. Vải sử dụng cho kiểu may này nên là vải có độ giãn vừa phải. Vì phần thân trên mình sẽ may bó sát phần người, và vì mình sẽ may một cách đơn giản và dễ nhất có thể nên vải thun sẽ là hợp lý nhất. Vải cũng nên có độ dày và độ cứng vừa phải để tạo độ xòe cho phần thân dưới. Loại vải có hai đặc trưng trên nên là vải thun xốp. Hiện tại mình có hai tấm vải ở đây cho các bạn tham khảo. Nào, chúng ta cùng bắt tay nhau thực hiện nha. Đầu tiên các bạn lấy số đo cơ thể ha. Thứ nhất là vòng ngực. Thứ hai là vòng eo. Đừng nói ai. Thứ ba là đo độ dài từ nách xuống eo. Và cuối cùng là dài váy, là sẽ từ eo xuống tới lai của váy. Đầu tiên đến vẽ, các bạn nhớ xếp vải với biên chọc của xếp vải theo chiều dọc của cơ thể. Vòng ngực của mình là 90cm, trong đó là phần phía trước sẽ là 50cm, phần phía sau sẽ là 40cm. Để cắt miếng phía trước, mình gập đôi miếng vải lại và 50 chia cho 2 là sẽ là 25, và mình cộng thêm cho 1,5 cm cho đường may thì kích cỡ của nó sẽ là 26,5. Bề dài sẽ là dài từ nách xuống eo là 30cm. Phần eo thì các bạn cho ôm vô khoảng 4cm. Hơi trùng xuống một chút như này, các bạn cắt như thế này. Mục đích là do bởi vì chúng ta có ngực ở phía trước cho nên cái phần thân trước sẽ phải dài hơn. Và là chúng ta đã cắt xong phần thân trước. Đến phần thân sau, sẽ hụt hơn phía trước khoảng 3-4cm. Vậy là chúng ta đã cắt xong phần thân trên. Phần chân váy sẽ là một vòng bán nguyệt, có khoét một vòng bán nguyệt nhỏ ngay trung tâm. Sau đây là cách tính bán kính cho hai vòng tròn này. Các bạn gập đôi miếng vải lại và ngay từ trung tâm của mảnh vải đó, các bạn cầm thước dây với cái kích cỡ bằng bán kính mình đã tính, bán kính lớn, và xoay một vòng quanh tâm điểm đó. Các bạn nhớ dùng phấn may để đánh dấu. Các bạn không cần phải vẽ một vòng tròn, chỉ cần đánh dấu các nét khác nhau khoảng 20-30cm là được rồi.
Sau đó các bạn làm tương tự với bán kính nhỏ hơn và cắt ra. Vậy là chúng ta đã xong phần cắt đơn giản, bao gồm 2 miếng vải hình thiên tân bên phần thân trên và một mảnh vải hình bán nguyệt có khoét ở chính giữa một phần tròn nhỏ để may phần thân dưới. Chúng ta vẽ đường chích van. Chiều này 20 cm và cách đường trung tâm cỡ 7 cm. Các bạn chặt đôi xích miếng vải và đẹp theo với dấu mình đã vẽ. Và tương tự cho đường chích van còn lại. Các bạn chích vào ha. Rồi. Đây. Đơn giản. Các bạn nối mảnh trên và mảnh trước và mảnh sau với nhau, phần eo đi với phần eo, và các bạn sẽ may 2 đường, một đường nối chúng với nhau. Giờ chúng ta sẽ đến phần nối phần thân trên và thân dưới lại với nhau. Thì phần thân trên các bạn vẽ một đường, các bạn là đánh dấu một đường ngay chính giữa của phần thân sau. Và với cái phần dưới ha, phần dưới thì các bạn lấy cái phần vòng tròn nhỏ này, các bạn cầm lên trên, rồi lấy cái viền bỏ đi cái rìa vải này không được đẹp lắm, các bạn dư ra khoảng 3 cm để chúng ta có cái may nối lại sau này. Rồi các bạn bắt đầu may từ cái trung tâm của cái mặt sau ở đây, rồi các bạn nối lại với nhau, may một đường, nối giờ mình sẽ bắt đầu làm, dư ra 3 cm nè. Rồi mặt phải, hai mặt phải sẽ ập vào nhau, rồi đặt. Sau khi nối phần thân trên và phần thân dưới lại với nhau thì chúng ta cơ bản đã có một chiếc váy rồi, chỉ là chưa hoàn thiện thôi. Thân trên và thân dưới. Giờ mình sẽ ướm thử vào người để xem thử là có vừa không, bởi vì mình may theo cái kiểu là không có lấy số đo chính xác này, không hề cắt cho nó chính xác tới từng cm, nên sẽ bị hao hụt, sai sót rất là nhiều, cho nên mình luôn ướm thử trên người để chắc chắn rằng là nó vừa mình, rồi xong rồi mình mới bắt đầu tới cái bước hoàn thiện. Bây giờ trước khi may tay vào thì các bạn cần phải xuống like cho cái này. Thì ban nãy lúc mình đạp á, mình mặc thử mình thấy là cái khúc này nó bị dư chút xíu này, nên mình sẽ viết xong mình sẽ xếp xuống đây và mình lên like. Còn phần thân trước á, mình sẽ lên chút xíu thôi để mình còn dư dải ra mà mình xếp. Rồi bây giờ mình sẽ lên lại nhé. Bây giờ sau khi đã xuống like rồi thì chúng mình sẽ xếp, các bạn xếp bên trên sẽ đẹp hơn xếp bên dưới từ cái khe ngực của mình. Mình sẽ xếp khoảng chừng 1,5 cm, rồi nối lên cách nhau cách khoảng một đường 1 cm, nửa cm mình làm thành đường 1,5 cm.
nếu như các bạn chưa đủ tự tin là mình sẽ có thể may đẹp ở khúc này á, thì các bạn có thể dùng một cái hộp nút ngay chính giữa để che lại khác điểm đó. Thì mình sẽ tìm một cái nút gì là đẹp kết vào chính giữa. Các bạn nhớ tìm một hạt cúc thiệt to nhé và hợp với mảnh vải của mình. Thì mình có rất là nhiều nút ở đây nhưng mà không có nào to hết. Rồi, mình sẽ dùng hạt cúc này. Bởi vì là đầm cúp ngực cho nên cái khả năng mà cái thành thân ở phần trên nó cứ rớt xuống á, là rất là hay xảy ra. Thì để hạn chế được tình trạng đó, mình sẽ hướng dẫn các bạn thêm bởi vì bên này rất là khó để mua thun các loại, cho nên mình chỉ có thể mua được một loại thun duy nhất cái này. Và bởi vì thun này á, nó rất là dày ha, cho nên mình sẽ cắt làm đôi. Các bạn chỉ cần một cái loại, nếu các bạn ở Việt Nam mà dễ mua thì mình chỉ cần một nửa như này thôi, là nửa cm bạn có thể dùng được. Đây còn trên nữa thì các bạn nhắm cái nào vừa thoải mái vừa đủ cái giữ được cái này, các bạn cắt ngang cái đoạn này. Thì để vào một cách đẹp nhất có thể, các bạn nên làm tay này. Đầu tiên ngay phần khe ngực các bạn dính cái sợi dây thun vô, các bạn nối từ trên xuống dưới này. Sau khi chúng ta làm xong rồi thì chúng ta hoàn thành chiếc váy. Giờ thì mặc thử nha. Đây và đây là kết quả. Đây. Các bạn thấy dễ thương nè, rất là nhanh, mặc rất là thoải mái, có thể mặc đi làm đi chơi cũng được. Thì với những bạn nữ á, mà có vai nhỏ và cánh tay thon á, thì mặc cái này rất là hợp, rất là dễ thương. Nhưng với người như mình á, là gà tay đôi nổi danh nên mình hay mặc với lại những các con như này, thì để che được cái điểm mất cái gì nhìn nó bớt bự con hơn trước rồi ha. Đây là một cái kiểu áo con rất là đẹp và mình mặc kiểu váy để che đi cái điểm vai to và tóc tay đô của mình. Nếu các bạn thích những loại áo khoác tay con kiểu này thì hãy subscribe kênh của mình nha. Các clip tới mình sẽ dẫn các bạn may. Xin chào các bạn.